你問我知唔知我自己喺度做乜？我淨係知道如果我想做就做得。今時今日仲有邊個講道德？就算第一次唔成功 ，so what？ 為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。拜託，不是3歲小孩，太多人想看我衰。把我口口聲聲的說到頭來，結果還是一場空。誰說我不能自己來？成功用雙手牽起來，掌握好的機會不多，這是我的秀，又幹嘛不做？為什麼自卑？幹嘛要後悔？Yeah yeah， 就算再多挫折，我都不認失敗。我不會流淚。沒時間後悔，yeah yeah， 你想再多前進，我也得站起來。同你講得晒嘢，我真係冇覺得嚇。等我好消息，到時你冇得查。無謂諗得太多，嘥時間。就算有困難，都向前行，繼續向前行。就算有困難都向前行。No quá đi. Biết trước không gọi món tiết canh cuối cùng rồi. Nè, no bụng rồi, còn tháng gì nữa hả cô bạn? Mình cũng nghĩ là giúp cậu được nghỉ ngơi lâu một chút nên mới gọi nhiều món như vậy. Không biết khi nào mình mới đủ tiền mở tiệm đây nữa. Cậu có lòng như vậy á, nhất định sẽ có thể mở tiệm nhanh thôi. Nhưng mà làm ăn cần nhất là sự linh hoạt. Ngoài món ăn Pháp ra, cậu có nghĩ là sẽ thêm một số món ăn khác hay không? Ví dụ như món ăn Pháp và món ăn Ý đó. Trước đây á, khi mình ăn tối trong một tiệm ăn ở Trung Hoàng, bình thường thì mình chỉ đến đó ăn trưa thôi, ăn các món như là pasta hay là pizza gì đó. Nhưng mà sau bữa ăn tối đó mình mới phát hiện ra, thì ra ở đó còn rất nhiều món ăn ngon, mỗi món đều có đặc sắc riêng hết đó. Cậu xem cậu kìa, mình nói không phải mấy món đó ngon, mà là cậu ăn cùng với ai kìa. Nếu như mình nhớ không lầm thì cách đây nhiều năm luật sư La đã là khách VIP của nhà hàng đó rồi, có phải không? Phải đó, mình ăn cùng với anh ta thì sao? Đâu có gì đâu, hẹn hò thôi mà. Cậu tuyệt đối không được dùng từ hẹn hò để hình dung quan hệ của chúng tôi nha. Dù chúng tôi chưa từng có hứa hẹn gì hết đó. Khi nào có tâm trạng thì hẹn nhau ra, không có tâm trạng thì cũng không cần vui chơi với đối phương làm gì. Nói tóm lại là tự do thoải mái, không xung đột, không áp lực. Vậy quan hệ cũng tốt quá ha. Sao vậy? Cậu không vui hả? Mình sợ là mình thích anh Đinh rồi. Cậu thích anh Đinh hả? Thì mình sợ là như vậy đó. Cậu không biết đâu, nguyên ngày hôm qua bọn mình xem hết 4 bộ phim. Sau đó anh ấy còn đưa mình về nhà. Trong xe do mệt quá, mình đã ngủ trên vai của anh ấy. Khi đến thăm thủy bộ, bọn mình thấy một đám người đánh nhau. Đám người đó xém chút nữa đánh trúng mình rồi. Anh ấy liền liều mạng xông đến cứu mình. Chà, cậu nói cứ như cảnh trong phim Thiên Địa Hữu Tình vậy đó. Sau đó anh ấy đưa mình về nhà. Trong lòng của anh ấy còn đang nghĩ đến đám thanh niên đánh nhau kia. Trong lòng của mình rất khâm phục anh ấy, nhưng mà mình cũng rất lo cho anh ấy. Sau khi về đến nhà và bình tĩnh trở lại, mình mới bắt đầu lo sợ. Bởi vì mấy năm trước mình cũng đã từng như vậy. Chính là tên khốn đã làm tổn thương mình rất nhiều lần. Thật không ngờ lần này cũng vậy. Chết rồi, nếu mình thật sự thích anh Đinh thì phải làm sao? Chết cái gì chứ, thích thì quen nhau thôi. Như vậy đâu có được. Sao lại không được? Không phải cậu muốn một đời chỉ yêu một người thôi hả? Người con gái nào cũng muốn tìm một chỗ dựa tốt mà. Cậu tưởng mình không muốn tìm một người vừa không chơi bay thân phận của mình, vừa không có áp lực từ gia đình, ở bên mình trọn đời hay sao? Nhưng mà người đó không thể nào là anh Đinh được. Mình nghĩ chỉ là cảm giác thoáng qua thôi, không phải là thật. Nè, hả? Anh nhìn gì vậy? Nhìn gái chứ gì nữa. Cô nói được chứ? Trên đầu chữ sắt có một cây dao đó, nhìn sơ là được rồi. Tôi có giống kẻ trêu qua ghẹo bướm vậy không? Chồng tôi trước khi cưới cũng nói với tôi như vậy đó. Ê, không ngại nói cho cô biết, tôi tưởng cô gái lúc nãy là cô gái mà tôi thích.
Cả ngày hôm qua chúng tôi xem hết 4 bộ phim. Trên đường ngồi taxi về nhà, cô còn ngủ quên trên vai của tôi nữa. Lúc xuống xe cô nói tôi sau này được xưng hô khách sáo với cổ, cứ gọi tên được rồi. Ý, vậy là cổ đồng ý hẹn hò rồi hả? Như vậy là hẹn hò sao? Phải đó, hồi đó tôi cũng xem xong 4 bộ phim là gả luôn cho ông xã tôi đó. Sao yêu cầu của cô thấp quá vậy? Nè, cổ là ai vậy? Không nói cho cô biết. Đợi tôi xem đủ 7 lần 7 49 bộ phim mới giới thiệu cho cô biết. Không phải, tôi cảm thấy tôi quen cổ. Bà Nghiêm, dầu và gạo cháu cất hết cho bà rồi. Còn mấy thứ linh tinh cũng đã thu dọn xong. Trời, các cháu đúng thiệt là người tốt. Lâu lâu lên thăm bà, còn mang thêm nhiều thứ nữa chứ. Bà Nghiêm à, không ăn được đâu. Bà xem, rau này hư hết rồi, phải bỏ đi đó. Để lâu nên nó vậy mà. Ngâm nước một lát xào lên là được rồi. Rau khô đều là vậy đó. Sẽ đau bao tử đó. Nên tiết kiệm thì bà không bằng chị Lương đi đâu. Cái cậu cũng nói là không ăn được, nhưng thực sự phải bỏ đi. Có phải gần đây bà không đi chợ, vậy nhất định cũng không tái khám rồi. Nhưng bà có uống thuốc đúng giờ đó. Có tái khám thì là uống thuốc đúng giờ, không tái khám thì là uống thuốc lung tung. Nhưng mà bảo bà một mình lên xuống tái khám thì cũng không ổn. Lỡ không cẩn thận té ngã thì càng phiền phức. Bà yên tâm đi, cháu đã nhờ bên hội sắp xếp cho bà một căn nhà dành cho người già. Đến lúc đó vừa có chuông báo, nhà tắm và hành lang, vừa có tay vịn nữa, và còn có thang máy nữa. Được sắp xếp rồi hãy nói. Vì không biết đợi đến khi nào đây. Nhưng mà các cháu không cần phải lo lắng cho bà đâu. Cháu gái bà cũng sống ở Thăm Thủy Bộ đó. Lâu lâu nó cũng sẽ lên đây thăm bà mà. Nhưng mà xem ra cổ cũng không thường xuyên tới đây. Chắc là dạo gần đây nó hơi bận đó. Nhưng mà không hiểu sao cả điện thoại nó cũng không có gọi nữa. Trời, trời ơi, nhất định là cháu Lệ nó gọi về rồi. Alo, có phải Lệ không? Phải, tôi là bà ngoại của nó. Có chuyện gì vậy? Hả? Hả? Anh nói rõ một chút nữa đi. Được. Tôi đến đó ngay. Ê, cẩn thận nè. Ai gọi đến vậy? Bà phải tới liền. Quá. Cảnh sát nói cháu Lệ xảy ra chuyện rồi. Bà phải tới đó liền. Bà Nghiêm cẩn thận đó. Coi chừng. Các người không được vào đâu. Không phải chứ, anh cảnh sát. Là mấy anh gọi điện bảo bà Nghiêm đến đây mà. Phải đó, cháu gái bà ấy ở trong. Nè sư huynh, Có chuyện gì vậy? liên quan gì tới hai người? Lúc nãy chúng tôi lên thăm bà Nghiêm, đúng lúc anh gọi điện đến, cho nên chúng tôi đến đây. Phải. Vào đi, cảm ơn sư huynh. Lệ à? Lệ đâu? Bà ơi, tôi trong quán Dương qua. Lệ đâu rồi? Bà ơi, Lệ à? Lệ. nghe tôi nói đã. Được. Cái đó phòng bên cạnh, người thấy mùi hôi bốc lên, liền khiếu nại với bảo vệ. Bảo vệ liền liên hệ với chủ nhà. Chủ nhà không ở Hồng Kông, cho nên bảo vệ báo cảnh sát. Khi chúng tôi đến đây phát hiện trong phòng có một xác chết nữ. Theo điều tra sơ bộ là cháu của bà Biên Nhật Lệ. Hả? Thi thể bắt đầu phân rã và bốc mùi, có thể đã chết vài ngày rồi. Lệ à? Cho tôi gặp cháu Lệ. Lệ à? Lệ à? Lệ. Sao lại như vậy chứ? Sao tự nhiên lại chết như vậy? Cháu bảo vào sau này cho thằng Vĩ phải tính làm sao đây? Trời ơi, cháu à, cháu làm sao vậy? Cháu à. Đừng vậy mà. Để bà giữ gìn sức khỏe đi bà. Phải đó, cẩn thận sức khỏe. Nè, đứng lên trước Bà đi. đứng lên trước đi. Bà, lúc nãy bà nói tuần trước cháu của bà vừa lên thăm bà có đúng không? Đúng vậy. Vậy sau đó có gặp lại cổ không? Không. Bà Nghiêm, bà có điện thoại kìa. Đây nè. Là tin nhắn. Là tin nhắn gì? Bà đâu có biết. Bà chỉ biết gọi và nhận điện thoại thôi. Nhưng mà gần đây lâu lâu điện thoại nó có reo như vậy, bà cũng không biết Để là cháu coi giúp gì bà. nữa. Ý là tin nhắn cho Lệ gửi cho bà. Cho tôi xem. Cháu xin lỗi bà. Sau này bà thay cháu chăm sóc cho thằng Vĩ. Thi thể cô gái trên giường, xung quanh toàn là thuốc và chai rượu, tức là lạm dụng rượu và ma túy. Cửa thì bị khóa trái, cửa sổ cũng vậy, không có vẻ là có trộm đột nhập. Bây giờ có thêm di ngôn, sếp Dương, vụ này 90% là tự sát. Không đâu, không thể nào. Cháu gái tôi không thể nào tự sát được. Nó còn thương tôi lắm.
Sao có thể tự sát được Bà, chứ? tự sát chỉ là phán đoán sơ bộ thôi. Nguyên nhân thực sự của cái chết vẫn phải đợi kết quả khám nghiệm tử thi mới biết được. Khi nào có kết quả, cảnh sát thông báo cho bà biết. Bà có hiểu không? Tóm lại là cháu Lệ nhà tôi không thể nào tự sát được. Cậu nhất định phải tìm ra tên hung thủ đó. Bà Nghiêm à, cảnh sát sẽ điều tra mà. Bà hãy giữ gìn sức khỏe. Bà bị huyết áp cao mà. Cháu Lệ nhà tôi không có tự sát đâu. Mọi người tin tôi đi mà. Theo phán đoán sơ bộ của pháp y, khi phát hiện cháu gái của bà chỉ cách đó 4 ngày. Nguyên nhân do sau khi uống rượu làm dùng ma túy quá liều, trúng độc cấp tính dẫn tới tử vong. Trên người nạn nhân không thương tích do xô xát, cũng không có dấu vết do kẻ khác lẻn vào phòng. Nên cảnh sát chúng tôi tin rằng cái chết của cô Miên Duyệt Lệ là tự sát. Bây giờ trao lại thi thể và di vật cho bà, trong đó có hình và quyển nhật ký. Người đàn ông đó là ai? Anh ta là chủ nhà ở đây. Trước đây là một quan chức. Lần này anh ta lên đây để ký hợp đồng thuê nhà với cháu. Để cháu lấy nước cho bà uống nha. Trong nhà mình có người tự sát. Căn nhà trở thành hiện trường vụ án, nhưng mà chủ nhà không hề có tung tích gì. Cậu không cảm thấy nó có vấn đề à? Có vấn đề là cô gái đó trước đây đã từng bị sốc thuốc đưa vào bệnh viện, giờ còn lạm dụng rượu thuốc quá liều. Có kết cục gì rất bình thường. Bà Nghiêm nói cậu đã cai nghiện rồi. Tôi cũng từng ngồi tù. Có phải một ngày nào đó tôi vô duyên vô cớ chết trên trường, anh cũng sẽ nói vậy sao? Vậy tin nhắn cô gái gửi cho bà cô ta giải thích thế nào đây? Tin nhắn đó rõ ràng là di ngôn. Lệ sao không biết bà ngoại của cậu không biết đọc tin nhắn chứ? Nếu cậu có ý muốn để lại di ngôn, có phải nên tìm cách nào khác để cho bà của cậu chắc chắn nhận được Vì không? cô ta không có đầu óc rồi. Nè, anh tưởng là anh sao? Đồ đần. Giờ có phải là sỉ nhục người khác không? Nè, hai anh em quân tử động khẩu bất động thủ, ngồi xuống đi. Hả? Thì đó, muốn đánh nhau cũng phải cậu về ta kêu nhà tôi là trước đồ đần đã. kìa. Lấy gì? Bà Nghiêm vừa gọi điện thoại đến, nói trước đây Lệ từng nói người đàn ông đó từng là quan chức. Đây còn không phải là ẩn tình sao? Quan chức? Có khi nào là quan chức về hưu không? Chẳng lẽ ý cậu muốn nói là cảnh sát biết có quan chức trước đây dính líu tới, cho nên muốn ém nhẹm vụ việc? Nè, những lời này không được nói lung tung đâu đó. Nghi ngờ quan chức chính phủ là trọng tội đó. Cậu tưởng như này là thời cổ đại hả? Giết người phóng hỏa che giấu được sao? Huống hồ có quan chức hay không, cô gái đó cũng chỉ nói với bà Nghiêm thôi. Cũng có khả năng cô ta nói dối gạt bà Nghiêm để cô ta qua lại với người đàn ông Cảnh đó. sát các anh đương nhiên là bên của người mình rồi. Cho dù bây giờ anh biết người đó là quan chức đi chăng nữa, đây gọi là quan chức bảo vệ lẫn nhau. Cậu càng nói càng quá đáng đó. Sao hả? Tôi có nói sai sao? Nè, thôi đủ rồi, ngồi xuống. Hả? Để bà Nghiêm có thể yên lòng đó, không suy nghĩ lung tung nữa. Chúng ta thử điều tra coi làm sao. Hả? Luật sư Lan nói còn nghe được chút, là để cho bà Nghiêm yên lòng, chứ không phải là quan chức bên nhau. Vậy Trực à, anh đi coi báo cáo điều tra của cảnh sát và báo cáo xét nghiệm tử thi có vấn đề gì không? Còn cậu Đinh thì đi hỏi rõ bà Nghiêm xem coi có tài liệu gì liên quan đến chủ nhà và cô Lệ hay không. Hả? Còn cậu đó thì ngày mai cậu sẽ đến sở nhà đất để tìm hiểu xem chủ nhà là ai. Còn tôi thì tôi sẽ đến hiện trường vụ án để nghe ngóng mọi người cùng nhau hành động, được không? Vậy cạn ly đi hả? Nè, Tôi đã xem các báo cáo, đúng như sếp Dương nói. Xác chết ngoài vết thương nhẹ ở trên mặt ra thì không còn vết thương nào khác. Trên mặt cô Lệ có vết thương, nhưng mà hôm tôi và bà Nghiêm đến nhận tử thi, sao không thấy vậy? Tử thi để mấy ngày cũng sắp phân rã rồi. Nhưng mà pháp y khẳng định đó không phải là nguyên nhân dẫn đến cái chết. Bởi vì sao? Vì trong máu dạ dày cô ta có phát hiện thuốc và nồng độ rượu, cho nên khẳng định cô ta do trúng độc cấp tính mà chết. Chỉ vậy thôi sao? Không còn kết luận nào khác à? Anh cũng không lấy báo cáo nghiệm thi đó ra cho mọi người xem thử. Anh hai à, hồ sơ đó đã giao cho tổ trọng án rồi. Tôi nhúng tay vào đã sai trình tự, còn muốn tôi lấy báo cáo nữa hả? Còn nữa. Người chết do lạm dụng thuốc nhiều gấp 50 lần luôn. Tức là gấp 50 lần so với bình thường á, cho nên cô ta thật sự nó muốn chết á. Bởi vậy chết là phải rồi. Ây trời! Gấp 50 lần. Vậy báo cáo có nói tới trong khí quản của người chết đã tìm thấy lượng thuốc dư hay không vậy? Trời ơi, lợi hại thiệt. Luật sư La, quả nhiên là có. Nhưng mà cảnh sát nghi ngờ sau khi uống thuốc, cô ta có nôn ra. Chạy ngược, bị người khác cưỡng bức dùng thuốc cũng có thể như vậy mà.
Nè, có phải cậu nghi ngờ Miêu Nhược Lệ bị người ta mưu sát đó chứ? Mặc dù Miêu Nhược Lệ chết trước khi chủ nhà xuất hiện, chủ nhà và cái chết của cô ta chưa chắc có quan hệ trực tiếp, nhưng mà có thể khẳng định dù sao cũng có chút liên quan. Một câu nói hết. Chủ nhà nhất định có khả nghi, cho nên tôi nhất định phải tìm ra tên chủ nhà. Hôm nay cậu Trị tới sở nhà đất tìm hiểu xem chủ nhà là ai. Sao tới giờ này vẫn chưa về vậy? Có tên cho cậu gọi mà. Luật sư Mễ. Chào Lý Lương. Sao trùng hợp vậy? Phải đó, hôm nay bà Nghiêm nói với tôi khi bà thu dọn đống báo cũ có nhìn thấy tấm hình của chủ nhà. Hả? Thì ra đó là một trong những người nhận huân chương năm nay. Vậy là bà liền cắt tờ báo đó ra, bảo tôi giao cho mấy anh nè. Cảm ơn nhiều. Có phải rất có ích không? Không phải. Phải. Để tôi giúp cô đưa cho họ. Còn nữa, cái bánh này cũng là bà Nghiêm mời mấy anh ăn đó. Nhớ đưa cho họ nha, tôi đi trước đây. Bye bye. Bye bye. Nhớ đưa cho họ nha. Ủa, em về rồi hả? Chà, còn mua bánh trứng nữa, tốt quá. Anh đang tính đi mua đây. Nè, có bánh trứng ăn rồi nè. Mấy tả Trị có ăn rồi. Nè, cậu tới sở nhà đất tìm hiểu được chủ nhà là ai chưa vậy? Hả? Tìm hiểu rồi. Nhưng mà nói cho mọi người biết, tôi dám chắc là chủ nhà đó nhất định không liên quan tới cái chết của Miêu Nhược Lệ, cho nên mọi người không cần nghi ngờ nữa. Người đó thực sự là quan chức, anh sợ đắc tội với hắn sao? Em nói đi, nếu không cậu ấy không có bỏ cuộc đâu. Thì nói đi. Thực ra hôm nay tôi ngủ quên, không có đến sở nhà đất, vì vậy không biết chủ nhà đó là ai. Mở. Nè, em cứ cầm gì trong tay vậy? Hả? Đâu có. Đâu có đâu. Trị à, tới lúc cậu ra tay rồi đó. Khoan đã. Cảnh sát đây. Nổ súng. Anh không tôi nổ súng đó. Làm cái gì đây? Chà, gì mà dũng vậy? Tôi xếp hình là giỏi nhất, đợi tôi một lát. Lương Đan. Tôi nghĩ không phải đâu, mặt sau mới đúng ha. La Dưỡng. Vậy tức là ba của cậu là chánh án tư pháp tối cao trước đây. Ba cậu tức là chánh án tư pháp tối cao chính là chủ nhà. Ba cậu có quan hệ với phụ nữ đã có gia đình. Chánh án tư pháp tối cao trước đây lại còn sắp nhận huân chương. Chả trách cảnh sát lại muốn ém nhẹm chuyện này. Anh họ, anh hiểu rất rõ con người của ba em. Ông ấy trước ngày tiết diện vô tư tuân thủ luật pháp. Ông ấy không thể nào liên quan tới vụ giết người này đâu. Anh cũng không có tin là Dượng có thể làm ra những chuyện phạm pháp, nhưng mà cũng phải đứng ra nói cho rõ chứ. Hay là anh cùng với em về nhà hỏi rõ Dượng được không? Trời, làm gì sợ tới đau bụng dữ vậy? Cậu ấy là vậy đó, sợ bị ba cậu ấy mắng. Xin lỗi nha, em phải đi toilet một chút. Cậu ấy thật sự rất sợ ba cậu ấy hả? Cái tên khốn này, đừng là một luật sư, đeo mắt kính thắt cà vạt, quả nhiên lại bận cớ đi toilet để trốn cửa sao? Cả con Mễ cũng học người ta giở trò hay sao? Nó chưa trả sao đâu, mọi người chia ra tìm. Em đúng là rùa rút đầu mà. Quả nhiên là trúng ở đây. Mặc kệ em đi. Ra đây cho anh. Đã nói đừng làm phiền em mà. Nè, sao anh kỳ vậy? Chơi trò ném vậy? Một cậu là học sinh hả? Em cũng biết em là người lớn hả? Vậy tại sao tới bây giờ vẫn không thay đổi chút nào? Hễ gặp phải áp lực trốn tới đây như đứa học sinh vậy. Em muốn lẫn trốn nó bao giờ đây? Em không lẫn trốn. Em chỉ không muốn làm đứa con bất hiếu đi chất vấn ba của mình thôi. Lẽ nào em không quan tâm đến Dượng, không muốn biết Dượng ấy đang gặp phải rắc rối gì à? Ba bản lĩnh như vậy chắc chắn không có rắc rối gì hết. Em tin tất cả chỉ là sự hiểu lầm. Nếu em đã tin tưởng Dượng đến vậy, em không nên sợ phải đi hỏi Dượng ấy chứ. Anh họ à, anh đừng ép em có được không? Hay là vốn dĩ em cũng không tin tưởng Dượng là trong sạch, cho nên em mới không dám đối mặt? Đương nhiên không phải. Phải đó. Đã nói không phải mà. Anh nói cho em biết, cứ cho là em không đi tìm Dượng ấy, anh cũng sẽ đi tìm. Đến lúc đó chắc chắn Dượng ấy hỏi sao em không đến mà lại là anh. Em muốn anh trả lời sao đây? Được, em sẽ đi hỏi ba. Cô chủ.
Henry, ba tôi đâu? Ông chủ đang ở trong phòng lâu vậy. Mỗi khi có chuyện lớn xảy ra, tinh thần lo lắng. Ba lại lấy đôi giày ra lau đi lau lại, giảm bớt áp lực. Ông chủ ngày nào cũng lau giày hết. Gần đây ba có nhiều phiền não lắm mà. Cậu chủ không phải không biết chứ. Ông chủ sắp nhận huân chương rồi. Thì ra là vậy. Ông chủ dạo này rất là bận, đều là để chuẩn bị cho buổi hội nghị sắp tới. Cậu mau lên đó chúc mừng cho ông chủ, nhân tiện giúp ông chủ một tay. Juno, con về rồi hả? Ông chủ. Không phải đâu. Ba, chúc mừng ba. Chúc mừng ba sắp nhận huân chương. Hư danh thôi mà. Dù sao ba cũng về hưu rồi. Hơn 40 năm trong ngành luật, được sự công nhận cũng là một chuyện đáng vui mừng. Thưa ông chủ, cơm tối đã chuẩn bị xong. Tốt. Ba đi rửa tay trước đã, xin lỗi nha. Cậu chủ. Cảm ơn Henry. Juno à, có phải con ở thăm thủy bộ quá lâu rồi không? Cả nghi lễ cũng quên hết rồi sao? Nếu con mặc lên bộ âu phục á, thì phải có thái độ tương xứng với nó. Nếu không á, cứ thay bộ đồ ngủ về phòng đi. Xin lỗi ba. Có thể lâu rồi con không về đây, nhất thời hơi lười một chút. Lười biếng về hình thức còn có thể bỏ qua, nhưng lười biếng trong công việc á, thì không thể nào chấp nhận được. Con biết rồi ba. Con nhớ ba từng nói, muốn có được sự tôn trọng của người khác phải dựa vào chính bản thân mình. Trong công việc cũng vậy, phải tôn trọng nghề nghiệp của mình mới có thể nói cho người khác biết mình là người chuyên nghiệp. Cho nên khi con không có vụ án nào trong tay, con cũng sẽ xem lại các vụ án chưa phán quyết. Ba từng gặp rất nhiều luật sư. Con tuy không có thiên tố về ăn nói và lanh lẹ, nhưng con là người siêng năng nhất, kiên trì nhất. Nhưng chỉ vậy thôi thì chưa đủ, phải học hỏi nhiều ở anh họ, cần cù bộ thông minh mới được. Con biết ba muốn con ở Tâm Thủy Bộ theo anh họ học hỏi, cũng là mong con có thể giỏi như anh họ. Nhưng mà nói cho cùng, con vào ngành này cũng là vì ba. Con chỉ muốn con sau này cũng sẽ có thành tựu lớn giống như ba. Con có mục tiêu là tốt rồi, nhưng không nên quá miễn cưỡng. Để con làm đủ 7 năm, chuyển qua bồi thẩm đoàn, sau đó từng bước thăng tiến. Nè, ba tin con sau này nhất định có thể trở thành một chánh án tốt, công từ phần mình. Ba đặt mua cho con một đôi giày từ Anh Quốc về. Ăn cơm xong, ba chỉ con làm thế nào để lau đôi giày thật đẹp. Cảm ơn ba. Đến lúc đó con nhất định sẽ lau đôi giày này thật sáng bóng để cùng ba đi nhận huân chương. Con xin lỗi. Con xin lỗi ba. Cậu chủ, để tôi đổ cái khác cho cậu. Không cần đâu Henry, tôi ăn no rồi. Con vào bếp cắt ít trái cây, ba từ từ ăn nha. Alo, đại lý Lương hả? Sao? Bà Nghiêm tuyệt thực. Gần đây bà ấy không ăn uống gì hết. Sáng nay tôi gọt cho bà một quả táo, để đến hư luôn cũng không ăn nữa, chỉ uống vài ngụm trà thôi à. Tôi hãy nói với bà ấy, luật sư La đang nghĩ cách, kêu bà ấy yên tâm đi. Ây da. Nhưng âm thanh này hình như anh đang đánh bóng bàn thì phải. Cứ vậy đi ha. Vậy đi, bye bye. Hả? Nè, luật sư La, thím này là nhân viên đổ rác ở tòa nhà cô Lệ sống. Thì mày nói hôm xảy ra vụ án, nhìn thấy mẹ bố xuất hiện ở hiện trường. Ông chủ, cậu bá đã đến. Chào Dượng, lâu quá không gặp. Sao sớm vậy? Không giống con chút nào. Con biết Dượng có thói quen dậy sớm. Dượng thấy con có tôn trọng Dượng không? Mấy năm nay con rất ít khi ăn mặc vậy. Dượng biết. Con chịu ăn mặc như vậy tới gặp Dượng cũng coi là đã nể mặt Dượng rồi. Ngồi xuống đi. Dạ được. Henry à, làm thêm bữa ăn sáng cho cậu bá đi. Dạ, ông chủ. Dượng à, con biết là Dượng sắp nhận huân chương, cho nên cố tình đến đây chúc mừng Dượng. Nếu con thực sự tới chúc mừng Dượng, Dượng rất vui mừng. Nhưng mà con không phải vậy. Dượng, sao Dượng lại nói vậy chứ? Dượng biết con trước giờ vẫn luôn tôn trọng Dượng. Trước đây con học người ta chơi sang, đi đấu giá được chai hắc thông lộ này. Con biết Dượng là người sành về ăn uống, cho nên cố tình mang đến đây chúc mừng Dượng. Dượng ngửi xem, có thơm không?
Cái gì mà hôi dữ vậy? Là chiếc vớ hôi của con đó. Con muốn kiểm chứng khứu giác của Dượng có bình thường hay không đó mà. Bà, con muốn chơi cái gì vậy? Chơi? Một mạng người sao có thể chơi được? Tốt. Cuối cùng cũng vào đề rồi. Miêu Nhược Lệ chết trong nhà Dượng hết vài ngày. Dượng nhận được đơn khiếu nại trong nhà bốc ra mùi hôi và có đến qua đó. Vậy sao không phát hiện ra xác chết của Miêu Nhược Lệ chứ? Hôm đó mùi hôi bốc nồng nặc, không lý nào Dượng lại không ngửi thấy. Câu hỏi này của con Dượng đã trả lời với cảnh sát rồi. Hôm đó Dượng tới thấy phòng ngủ của ta bị khóa. Do thế nào cũng không trả lời. Dượng lại không đem theo chìa khóa phòng ngủ nên không vào trong được. Sau đó Dượng vào bếp thấy đồ ăn để lâu bị thiêu. Dượng tưởng là mùi hôi bốc ra từ đó, cho nên mới dọn dẹp chỗ rác đó đi. Nếu như rác hôi như vậy, tại sao có người trông thấy Dượng sau khi xuống lầu không bỏ rác mà đem lên xe lái đi? Hay trong đó vốn không phải là rác, mà là Dượng muốn che giấu nguyên nhân cái chết thực sự của Miêu Nhược Lệ và chứng cứ về thân phận của mình? Tất cả đều là suy đoán vô căn cứ của con đó. Dượng có dám nói là cái chết của Miêu Nhược Lệ hoàn toàn không liên quan đến Dượng không? Rốt cuộc con muốn nói cái gì vậy? Có phải con muốn nói Miêu Nhược Lệ là do Dượng giết chết không? Vậy nếu như Miêu Nhược Lệ không phải tự sát mà là bị giết đó, thì Dượng há chẳng phải là hiềm nghi lớn nhất sao? Luật sư là anh có biết đây là lời vu khống cực kỳ nghiêm trọng hay không vậy? Nếu như anh không có chứng cứ, tôi có thể thử anh tội phỉ báng đó. Dượng muốn lấy quy của một chánh án để đuổi con, điều này con hiểu chứ. Nhưng mà cả con trai duy nhất của Dượng về hỏi mà Dượng cũng trả lời vậy thì quả là đáng buồn đó. Đủ rồi. Tôi không phải nghi phạm, anh cũng chẳng phải cảnh sát. Đây càng không phải là tòa án. Đây là nhà riêng của mễ bố tôi. Ở đây công an có quyền buộc tôi trả lời câu hỏi mà tôi không muốn. Bữa sáng chuẩn bị xong rồi, ăn xong hẳn đi. Thật lệ. Cậu bá, đây là món trứng hát thông lộ mà cậu thích nhất. Giỏi thật. Cảm ơn. Bà Nghiêm à, bà đừng lo lắng quá. Luật sư La nhất định sẽ giúp bà mà. Phải đó, chuyện pháp luật cứ giao cho tụi trẻ làm được rồi. Ăn chút gì đi. Lệ nó chết một cách không có rõ ràng, tôi làm sao mà ăn cho vô. Trời ơi, bà đừng có nói như vậy mà. Sáng giờ bà chưa có ăn gì hết, như vậy đâu có được. Xảy ra chuyện gì đi? Sáng nay tôi cùng với bà Nghiêm đến nhà chồng của cô Lệ. Thì ra chồng của cổ vẫn còn giận hôm đó cổ bỏ chồng bỏ con, không chịu mở cửa cho bà Nghiêm vào gặp đứa chắc. Nói là sợ thằng nhỏ biết nó còn một người mẹ vô trách nhiệm đến như vậy, cho nên bà không vui, không chịu ăn uống gì hết. Nghe lối xóm nói anh ta là giám đốc quỹ gì đó, ở nhà lớn nuôi chó dữ, bình thường rất ít khi cùng chị Lệ về thăm bà Nghiêm. Bây giờ chị Lệ không còn, anh ta còn nói không biết bà nữa. Bà Nghiêm à, bà mặc kệ tên khốn đó đi. Bà không ăn gì sao uống thuốc được chứ? Phải đó, ít nhiều gì cũng nên ăn một chút. Cô Lệ trước đây hiếu thảo với bà đến vậy cũng không muốn bà buồn bã vậy đâu. TV cũng đã nói rồi, biện pháp lúc nào cũng nhiều hơn là khó khăn. Nếu bà không giữ gìn sức khỏe, sao có thể gặp lại đứa chắc chứ? Còn nữa, làm sao có sức lật lại vụ án của cô Lệ? Nè, anh đến quán trà thì thấy em ngay thôi. Bên này, bên này, bên này, bên này nè. Là em hẹn anh ăn cơm cho nên anh mới ăn mặc đẹp vậy nè. Vậy mà em hẹn anh đến quán trà hả? Thì lần trước anh chiều em rồi, lần này em chiều lại anh thôi. Quán trà chẳng phải là sở thích của anh hay sao? Trước đây thì phải, nhưng mà bây giờ thì sở thích của anh chính là...
Là cua đông lạnh, vịt sắc lát, xúc xích, bánh hào và canh phở heo. Đã chuẩn bị chu đáo cho luật sư La rồi. Phục vụ. Ý cha, cậu Long, còn thắt thêm nơ nữa chứ. Hết cách rồi. Luật sư Dương mới sáng sớm để gọi điện thoại đến đặt chỗ dọn món, làm như long trọng lắm vậy đó. Tôi đương nhiên cũng phải phối hợp chứ. Cậu Long vui tính như vậy cho nên buôn mày bán đắt. Ý, đốt thêm cái nến này nữa thì bữa cơm tối nay được điểm tuyệt đối rồi. Từ từ thưởng thức nha, từ từ thưởng thức. Hey, thiệt là đại cát đại lợi, đúng là bị cậu ấy làm tức chết. Còn tưởng là anh sẽ giống như hồi đó đối đầu với chánh án chứ. Ai ngờ anh lại ăn mặc chính tề đến vậy. Nói thật chứ, anh trước giờ vẫn luôn tôn trọng Dượng. Mới đầu thì anh cũng không tin Dượng ấy tri pháp mà phạm pháp. Nhưng bà Nghiêm là người thấp cổ bé họng. Nếu như anh và cậu Đinh không ra mặt giúp cho bà ấy thì oan tình của bà không bao giờ được giải. Anh có đi gặp Dượng, Dượng ấy quả nhiên là đang che giấu gì đó. Ông ấy che giấu cái gì đó không có nghĩa là ông ấy giết người mà. Nhưng mà anh khẳng định là Dượng ấy biết một số chuyện có liên quan đến cái chết của My Nhược Lệ. Dượng ấy không nói ra thì chân tướng cái chết của My Nhược Lệ không thể nào sáng tỏ. Công dân có nghĩa vụ hợp tác với cảnh sát, nhưng mà họ có quyền giữ kín bí mật riêng tư của họ. Nghe em nói có vẻ như là em đang đứng về phía Dượng anh nữa thì phải ha. Dựa vào địa vị của Dượng anh á, nếu nói ông ấy có tư tình với My Nhược Lệ là không thể nào. Nếu ông ấy vì cô ta mà phạm pháp thì lại càng khó tin nữa. Theo như lời em nói thì My Nhược Lệ phải là người có danh tiếng, có địa vị thì mới đáng để Dượng ấy hại chết phải không? Em biết anh muốn nói em phân biệt giai cấp, nhưng mà thế giới này vốn là như vậy mà. Anh biết rõ em muốn mời anh đến nhà hàng sang trọng dùng cơm, anh cũng sẽ ăn mặc chỉnh tề hơn. Không phải anh nói thanh cao là thanh cao đâu. Tôi phản đối. Mọi người đều biết là Tâm Thủy Bộ còn có rất nhiều tòa cao ốc không có bảo an, càng không có dây điện âm tường. Nếu như xảy ra sự cố nghiêm trọng, cảnh sát và người dân muốn truy cứu cũng rất là khó, cũng giống như chuyện của bà Nghiêm vậy. Cho nên tôi hy vọng chúng ta có thể chia ra liên lạc các chủ tòa nhà để bàn về một số phương án dự phòng. Ví dụ như bỏ tiền ra thuê bảo vệ, lắp đặt dây điện âm tường. Mọi người chia nhau ra hành động, mỗi người tự liên lạc với các chủ tòa nhà trong tay của mình, rõ chưa? Tốt, xuất phát. Được. Alo, má hả? Pu à, vài ngày nữa là sinh nhật ba con nhớ về nhà ăn cơm nha. Được rồi, năm nào cũng vậy mà, má sợ con không nhớ sao? Má biết, nhưng năm nay ba con làm rất thịnh soạn, còn nói là phải ăn thịt ba chỉ, gà bá dương. Ba con muốn con mời bạn tới nhà ăn cơm đó. Bạn gì chứ? Thì là cái cô Trinh nữa đó. Cái cô lần trước mà con nhập viện cả ngày, cô ở cạnh con, còn làm bánh bông lan cho mọi người ăn. Để con thử xem sao. Nhưng không biết cô ấy có thời gian hay không. Má tính luôn hai con rồi. Tới hôm đó nhớ tới sớm nghe chưa? Bye bye. Bye bye. Anh Đinh, anh tìm em hả? Không. Đúng lúc đi ngang đây, xem em có nhà không cùng nhau đi ăn cơm. Em không đi đâu, em vừa mới ăn cơm xong. Anh đi đi. Trinh à, anh muốn mời em về nhà ăn cơm. Hả? Không, mấy ngày nữa là sinh nhật ba anh. Em cũng biết đó, người lớn luôn thích sự náo nhiệt. Trước đây em dạy anh làm cánh gà cho mấy ăn. Để cảm ơn em nên mời em vô ăn cơm đó mà. Thiệt là ngại quá. Hôm đó em có giờ học nấu ăn, người đầu bếp rất là nổi tiếng. Rất nhiều người muốn học giờ của ông ấy. Em không muốn phải bỏ học. Cũng phải đó. Sau này em có thể mở tiệm được hay không cũng phải nhờ vào ông ấy. Anh hiểu mà. Anh hiểu thì tốt rồi. Nè, lần sau anh tìm em thì gọi điện thoại được rồi. Không cần phải qua đây đâu. Anh cũng biết em nhiều khách đến như vậy, không biết anh phải đợi đến khi nào. Thôi vậy đi nha. Alo. Hả? Sao hả? Bà Nghiêm thế nào? Đang trong phòng đó. Trợ lý Lương đang chăm sóc bà ấy. Từ đầu mình đã nói cảnh sát và tên chánh án liên quan tới cái chết là cá mè một lứa. Nhất định không dám xuống tay với tên mẹ bố. Tôi biết ba tôi vì che giấu một số chuyện cho nên khiến mọi người không hài lòng vợ mấy. Nhưng mà nguyên nhân cái chết đã được phán là do cô Lệ tự sát. Mọi người không thể tha cho ba tôi sao?
Nói không chừng là do ba cậu uy hiếp cô Lệ tự sát thì sao? Nè. Tôi nghĩ sao nói vậy thôi. Bây giờ thẩm phán phán quyết nguyên nhân cái chết là do cô Lệ tự sát. Cảnh sát có thể nhanh chóng ngôn thuận dừng việc điều tra. Chỉ tức là nguyên nhân thực sự cái chết của cô Lệ sẽ mãi mãi chìm sâu dưới đáy biển. Bà Nghiêm mà bình tĩnh đi, đừng vậy mà. Bà bị cơn huyết áp đó, bình tĩnh đi, bình tĩnh đi. Bị người ta hại chết. Bà bình tĩnh đi mà. Bà bình tĩnh đi. Hả? Bình tĩnh đi. Bà làm sao vậy? Nè. Bà Nghiêm, đừng vậy mà. Trời, con không gọi xe gọi xe, cấp cứu gọi xe đi. cấp cứu đi. Gọi xe. Nhanh lên. Tôi đưa bà Nghiêm đi. Để tả trị, cậu lên xe đi. Tôi cũng đi nữa hả? Cứ cậu đi thì đi đi. Đi cùng với cô Lương. Luật sư La, tả trị ngày mai giao cho cậu. Giao cho tôi là ý gì đây? Bởi vì tôi phải giúp bà Nghiêm đòi lại công lý cho cô Lệ. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Ông chủ, bên ngoài có rất nhiều ký giả, còn có người khi quan tài tới kháng nghị nữa. Có lẽ là nhắm vào ông mà đến. Kháng nghị cảnh sát bảo vệ lẫn nhau. Các bạn trong giới truyền thông báo chí, vụ án của Miêu Nhật Lệ có rất nhiều nguy điểm, nhưng mà cảnh sát lại điều tra sơ sài, vội vàng kết án. Có phải do vụ án này có liên quan tới mẹ bố, một chánh án về hưu, người sắp được trao tặng huân chương, cho nên cảnh sát cố tình bao che quan hệ thân mật giữa ông ta và cô gái bị chết. Họ muốn ém nhẹm chuyện này. Thử hỏi suốt cuộc còn có công lý hay không? Có phải là có tiền, có địa vị thì có thể có đặc quyền, không chịu sự điều tra. Không tiền, không địa vị thì chết là đáng đời. Hôm nay tôi thay mặt bà Nghiêm tới đây kịch liệt yêu cầu hãy điều tra lại vụ án, đề nghị mẹ bố ra tòa làm rõ sự việc, không để cho cô gái chết một cách không minh bạch. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Kháng nghị cảnh sát xem thường luật pháp. Kháng nghị cảnh sát xem thường luật pháp. Kháng nghị cảnh sát bao che lẫn nhau. Kháng nghị cảnh sát bao che lẫn nhau. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Sao lại chở em tới ngoại ô vậy? Còn nói là đi ăn tối. Hôm nay anh muốn nướng đồ ăn lắm mà. Hả? Vô duyên vô cớ nướng đồ ăn gì chứ? Nướng đồ ăn thôi mà, cần gì phải chọn ngày chứ. Nè, phụ anh lấy đồ. Alo? Hả? Thật sao? Ê. Nè anh họ. Gì? Henry vừa gọi điện tới, nói là cậu Đinh khiêng quan tài giấy tới nhà em biểu tình với ba. Có phải từ đầu anh đã thông đồng với cậu ấy gạt em tới đây không? Phải rồi, bọn anh đâu có muốn em khó xử. Em không trách cậu Đinh, nhưng mà anh là anh họ của em, ba em là dưỡng của anh mà. Đưa chìa khóa xe cho em phải lập tức về nhà. Em về nhà làm cái gì? Em về chỉ làm cho cục diện phức tạp thêm thôi. Đưa cho em. Không được. Nè, trời ơi, em làm cái gì? Làm gì vậy? Trời ơi, em làm gì vậy? Người ta nhìn thấy bây giờ không khéo bị chụp hình tung lên mạng cho ba em thấy. Em mò mẫm túi quần của đàn ông vậy, càng làm ông ta tức chết em biết không? Ông chủ, ông Mãi và luật sư Dương đã đến. Hello Dylan. Chào ông. Đã lâu không gặp rồi. Để lặn lội đường xa đến đây thật là ngại quá. Hey, bạn cũ gặp chuyện, đương nhiên là nghĩa bất dung từ. Để tôi giới thiệu, đây là đồ đệ của tôi, Chris Wong. Chào cho anh Mỹ. Xin chào, mời ngồi. Ngồi. Tôi đã về hưu rồi, gọi tôi là Giọt được rồi. Chánh án Mỹ đã phục vụ trong ngành nhiều năm đến vậy. Cho dù đã về hưu thì điều gì của chánh án vẫn vậy. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Quan Kiên chờ giải, trả tôi chân tướng. Kháng nghị cảnh sát xem thường luật pháp. Kháng nghị cảnh sát xem thường luật pháp. Bây giờ tôi thật sự muốn rời khỏi chỗ này ngay lập tức. Muốn tìm một nơi thật là yên tĩnh. Lúc nãy khi tôi vào, thấy trước cửa nhà anh có rất nhiều ký giả. Kháng nghị cảnh sát. Tôi thấy anh không chịu ra, họ không bỏ cuộc đâu. Kháng nghị cảnh sát bao che lẫn nhau. Tôi có cách này. Ngay cả chánh án cũng xem thường luật pháp. Thực ra có công lý trong luật pháp Hồng Kông hay không? Chính phủ còn muốn trao huân chương cho ông ta. Đúng là sự sỉ nhục của Hồng Kông. Không được cho ông ta đi. Mỹ bố, ông thật là chánh án, lại giống như là rùa rút đầu vậy. Nè, ông ra đây đi.
Hả? Dương Tư Khổ. Không sao đâu Chánh Án Mễ. Cảm ơn Đà Lạt. Thật là ngại quá, tôi cảm thấy không được khỏe. Chánh Án Mễ cho quản gia chở tôi đến bác sĩ. À, tôi biết rồi. Điều hổ Ly Sơn. Mẹ bố đã đi mất rồi. Tôi đã đi ra đây rồi, còn vì Chánh Án Mễ có đi hay không tôi cũng không rõ nữa. Xin mọi người tránh đường cho. Anh hai, nhân đại thọ 60 của anh, em chúc anh phúc như Đồng Hải thọ tỷ Nam Sơn. Thưa bác, con chúc bác sức khỏe dồi dào, nhà hàng kinh doanh ngày càng khấm khá, một vốn 4 lời. Câu này hay nè, uống đi. Ông chủ à, muốn kiếm tiền để cho cậu Phú kiếm, ông cũng đến lúc nên giao lại nhà hàng cho cậu ấy. Hưởng phúc là được rồi. Ông nói có đúng không? Nó lớn rồi, có thế giới riêng của nó. Tôi rất dân chủ, nhưng mà hôm nay là đại thọ 60 của tôi. Nó đến tôi sẽ buộc nó. Sau này á phải giúp tôi một tay và kinh doanh giúp tôi. Đúng đó. Ông đó đừng có một lúc buộc con từ bỏ lý tưởng của nó chứ. Ông cho nó chút thời gian làm đồng thời hai việc, đợi nó thích nghi cái Phải đã. đó, cho nó thêm chút thời gian. Đại thọ 60 của ba mà thằng Phú cũng không về thì chẳng ra làm sao. Đúng rồi. Không phải. Lúc nãy nó gọi điện thoại cho tôi, chắc do bận mua món quà lớn sắp đến rồi đó. Thì gọi lại cho nó coi sao. Kìa, nó về rồi kìa. Cô chủ, bên này nè, bên này. Chào. Ngồi bên này nè. Thật là ngại quá, để cho mọi người chờ lâu. Không có gì, không có Sao gì. đâu. Cô Hà đâu con? Cô ấy có việc gấp nên không tới được. Cô Hà có phải là bạn gái của thằng Phú không? Còn chuyện gì quan trọng hơn việc chúc thọ ba chồng tương lai? Người ta chưa phải là bạn gái của con, là má nôn nóng quá thôi. Bạn gái có lớn hay không cũng không sao. Tặng phần quà thiệt to là được rồi, hả ông chủ ha? Đúng đó. Phải rồi. Thiệt là không phải. Chị ở trung tâm có rất nhiều việc làm, con sẽ đền bù món quà cho ba. Anh hai vừa nói là con đi mua món quà lớn, có phải con định tạo bất ngờ cho ba con không hả? Vụ án Miêu Duyệt Lệ có rất nhiều ghi điểm. Phải là rồi. TV kìa. Nhưng mà cảnh sát lại điều tra sơ sài, vội vàng kết án. Có phải do vụ án này có liên quan tới mẹ bố, một chánh án về hưu, người sắp được trao tặng huân chương, cho nên cảnh sát cố tình bao che quan hệ thân mật giữa ông ta và cô gái bị chết. Họ muốn ém nhẹm chuyện này, câu hỏi đó còn hợp lý không? Thằng khốn này, hôm nay đại thọ 60 của ba mày đi đeo tang khiêng quan tài, mày coi tao chết rồi hay sao vậy? Mày muốn tao tức chết hả? Con thực tình là không có ý đó. Con thật không nhớ hôm nay là đại thọ của ba nên mới chọn hôm nay để biểu tình. Sau đó nhận được điện thoại của má con mới nhớ ra. Mày dám nói nữa hả? Trong lòng mày vốn dĩ không có người cha này. Tao không quan nghênh mày chúc thọ tao đâu. Mày biết đi, biết ngay lập tức đi.我都不认失败，拜托，13岁小孩太多，很想看我做爱，把我口口声声的说到头来，结果还是一场空。谁说我不能自己来？这空用双手捡起来，掌握好的机会不多，这是我的秀，又干嘛不做？为什么自卑？干嘛要？